Xin chào các bạn, hôm nay mời các bạn tham gia việc tái thả cá thể rắn hổ chúa lớn nhất từ trước đến nay với trọng lượng hơn 21 kg, to hơn cả cặp rắn được thả được bàn giao từ An Giang và thả về khu bảo tồn cách đây mấy tháng. Thì hiện tại mình đang đi cùng các anh của khu bảo tồn sang công an để nhận bàn giao cái cá thể rắn này. Thì sau khoảng 40 km đường rừng, bây giờ đã gần đến địa điểm được chọn để tái thả. Đây là trạm kiểm lâm cuối cùng nằm sâu trong vùng lõi của rừng cấm. Bây giờ các anh sẽ xuống để trao đổi với trạm trưởng phối hợp cái việc tái thả cái cá thể rắn này về với tự nhiên. Còn mình sẽ xuống để kiểm tra nhiệt độ xem thùng rắn có bị nóng hay không. Ý có con cún. Thì thùng mút ấy nó rất là ok cho cái việc mà vận chuyển các cái loại bò sát hay là lưỡng cư, tại vì thùng mút nó ổn định cái nhiệt độ bên trong rất là tốt. Còn đối với các cái loại thú hoặc là các cái loại chim ấy thì không nên vận chuyển bằng thùng mút, vì nó sẽ làm cái nhiệt độ trong thùng nó nóng lên, nó sẽ làm các cái loại thú bị ngạt. Còn đối với bò sát lưỡng cư thì không vấn đề gì cả, mình thấy ok. Thì bây giờ tiếp tục di chuyển vào sâu trong rừng để đến cái vị trí tái thả. Thì cái vị trí tái thả thì đã được các anh trong khu bảo tồn chọn trước rồi, nhưng mà mình vẫn phải đi qua để mình thông báo với trạm để cùng phối hợp. Sau một hồi đi lòng vòng sóc lộn cà ruột thì đã đến được cái địa điểm mà chọn để tái thả. Đây là một cái địa điểm ven một cái con suối. Sinh cảnh ở đây là rừng hỗn giao, có nhiều tre nứa, phù hợp với điều kiện sống của rắn hổ chúa. Rắn hổ chúa thích ở các cái khu rừng mà nó tương đối thưa ấy, ven sông suối, vì ven sông thì có các cái loại rắn mà rắn hổ chúa ưa thích. Rắn hổ chúa thì chỉ ăn rắn thôi, thỉnh thoảng ăn kỳ đà. Khu vực này thì các anh kiểm lâm cũng thường gặp rắn hổ chúa. Mình cầm máy quay để ghi hình nên là các anh ưu tiên làm hai anh bê con rắn nặng ơi là nặng, còn mình đi cầm mỗi cái máy quay nhẹ hều à. Cái khu vực này nó cũng là cái khu vực mà cách đây 2 năm mình thả khoảng hơn 30 cá thể rắn hổ chúa con. Thì không biết bây giờ còn sống sót bao nhiêu cá thể, nhưng mà cái khu vực này nó là cái sinh cảnh rất là phù hợp để mà thả các cái loài rắn đó là rắn hổ chúa đó. Đây là một cái trảng cỏ nhỏ thôi. Bên cạnh cái trảng cỏ này là một cái con suối, con suối nhỏ. Tại sao lại thả ven suối các bạn biết tại sao? Tại vì ven suối thì rắn nó sẽ dễ để tìm cái nguồn nước để nó duy trì cái sự sống. Thức ăn thì có thể tìm thấy sau, nhưng mà nước uống là phải tìm thấy trước. Vào cái mùa mưa ấy, thì cái trảng cỏ này nó sẽ ngấm nước, còn sang mùa khô thì cái trảng cỏ này nó sẽ khô. Bây giờ đang là cuối mùa mưa rồi, thì chỗ này nó cũng khô rồi, nhưng mà đất nó đang còn ướt ướt. Nên bây giờ sẽ di chuyển con rắn xuống phía dưới để thả. Đây là cái khu lõi rồi nha, đây là cái khu mà được bảo vệ nghiêm ngặt nữa. Con rắn khoảng hơn 20 kg thôi, nhưng mà do cái thùng mút nó cồng kềnh nên là di chuyển nó hơi khó khăn. Mình cũng phải phụ các anh, chứ không các anh toàn là sếp, còn mình đi cầm cái máy quay không nó cũng kỳ. Các bạn thấy rồi đó, xung quanh đây toàn là tre nứa thôi. Đây là cái sinh cảnh rất là phù hợp. Bây giờ sẽ tiến hành mở niêm phong.
khai phong ấy. Tem niêm phong. Bắt chắc nhờ anh bắt với anh công an chú mở cái niêm phong cho em cái. Cho bên em mở niêm phong nhiều lúc đâu hay. Dạ, sau khi mà mở niêm phong thì bây giờ mình bắt đầu kiểm tra cái tình trạng của con rắn. Đầu tiên mình sẽ xem con rắn có bị khâu miệng hay không nè. Sau đó sẽ kiểm tra xem là màu da, tình trạng da có bị thương hay là bị nhiễm trùng hay không nè. Tiếp theo mình sẽ kiểm tra xem con rắn có bị nhồi nhét dị vật vào bên trong cơ thể hay không. Tại vì dân mua bán ấy, người ta hay nhét một số dị vật để làm tăng trọng lượng của cái con rắn nó lên để tăng lợi nhuận. Thì giống như là trước đây thì cái cá thể mà được bàn giao cho Thảo Cầm Viên ấy, thì cái cá thể đó bị nhét nhồi dị vật đó các bạn. Tiếp theo mình sẽ kiểm tra xem mắt nó có bị dính cái vảy không. Tại vì sau khi mà lột cái con rắn mà ở trong điều kiện mà không tốt thì nó sẽ bị dính cái eye cap, tức là dính cái vảy mắt, cái vảy mà để bảo vệ mắt ấy. Thì cái vảy đó nếu mà không lột thì nó sẽ bị tắc tuyến lệ và nó sẽ gây ra mù. Rồi sau đó mình sẽ kiểm tra xem là rắn có các cái vấn đề về mũi họng hay không nè, có bị nhiễm trùng miệng hay không, hoặc là có vấn đề gì về hô hấp hay không, có ngoại ký sinh trùng hay không. Và cuối cùng mình sẽ để cho rắn ngóc đầu cao lên để kiểm tra lần cuối cùng về cái sức khỏe chung. Tại vì khi mà con rắn cất được cái đầu cao lên thì tất cả các cái hệ khung xương và các cái bó cơ trên cơ thể thì nó đều tốt. Đây là một cá thể đực rất là lớn nha. Khi mà mình mở cái bao ra mình cũng rất là bất ngờ. Đó, các bạn thấy rồi đó. Mình rất là cao nha, mình cao gần 1m8 luôn. Con rắn này khi mà mình nâng lên nó đã cao qua đầu mình rồi, to hơn đùi mình luôn. Tình trạng sức khỏe ok đây, thả anh ha. Sau khi xin ý kiến thả thì được đồng ý thì mình bắt đầu thả cá thể này rồi. Thì các bạn thấy rồi đó, con rắn nhìn thì có vẻ là mập nhưng mà nó di chuyển rất là nhanh. Đây là một con đực to, rất là to. Mình làm việc với rắn hổ chúa rất là nhiều năm rồi, khoảng 10 năm, hơn 10 năm rồi, nhưng mà đây là cái cá thể lớn nhất mà mình từng thấy. Để mà nuôi được một cái cá thể lớn như thế này, hoặc là trong điều kiện tự nhiên mà để đạt được cái trọng lượng và cái kích thước như thế này ấy, thì phải mấy chục năm tuổi. Các bạn nhìn vào cái đầu ấy, đầu của cái cá thể này nó rất là lớn. Thường nhìn vào tuổi của rắn ấy, người ta sẽ không nhìn vào thân nhiều đâu, người ta sẽ nhìn vào đầu. Tại vì cái hộp sọ mà càng lớn ấy, thì cái tuổi thọ của cái con rắn nó càng lớn. Vì cái thân mà to thì người ta sẽ khó để mà phán đoán tuổi con rắn hơn. Còn khi mà nhìn vào đầu ấy, thì người ta sẽ dễ để phán đoán tuổi con rắn hơn. Thì chỉ sau có hơn 1 phút thôi thì bây giờ con rắn nó đã bắt đầu ẩn mình vào trong bụi rồi. Như các bạn thấy rồi đấy, một con rắn hơn 20 kg mà chỉ cần nằm vào trong đám cỏ thôi là các bạn đã không thể quan sát được con rắn đang nằm ở chỗ nào nữa rồi. Thì cái quá trình tái thả thì nó hoàn tất rồi. Bây giờ mình sẽ quay về khu bảo tồn. Tại bây giờ cũng đã trễ rồi, bây giờ cũng là 4 giờ mấy gần 5 giờ rồi. Sinh cảnh rất là phù hợp. Các anh kiểm lâm đứng rất là xa. Thì như các bạn đã biết thì cái cá thể này được thuê để vận chuyển với giá là 200.000 đồng. Số tiền nó rất nhỏ so với cái mức độ nghiêm trọng của cái hành vi vận chuyển động vật hoang dã nguy cấp và quý hiếm như thế này. Thì cái mức độ xử lý nó rất là nặng. Thì mọi người nên rút kinh nghiệm khi mà kinh doanh vận tải hàng hóa ấy, thì nên kiểm tra kỹ hàng hóa trước khi vận chuyển là cái gì, có nằm trong danh mục các cái loại hàng hóa bị cấm hay không, để tránh bị giống như là cái trường hợp tương tự. Thì như các bạn đã biết thì cái công tác bảo tồn nó rất là vất vả và nó rất là nguy hiểm. Thì hy vọng mọi người không mua bán
giết mổ săn bắt trái phép các loài động vật hoang dã. Hy vọng là với cái sự quản lý tốt của khu bảo tồn thì cá thể rắn này sẽ phát triển tốt trong điều kiện tự nhiên. Cuối cùng, nếu các bạn thấy cái nội dung video này hay là thú vị thì hãy nhấn đăng ký kênh nhé. Mình sẽ đăng tải các cái video có cái nội dung tương tự hoặc là thú vị hơn để cho các bạn đón xem. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem nhé. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các cái nội dung tiếp theo. Bye bye, mình đi về đây.